ba mẹ và các bé. Cô và các con lại gặp nhau trong lĩnh vực phát triển ngôn ngữ. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học bài thơ Tập gấp máy bay của tác giả Lê Bính. Để xem bài thơ nói về điều gì, các con hãy lắng nghe cô đọc nhé. Bài thơ Tập gấp máy bay. Tập gấp máy bay, dang hai cánh nhỏ, vẽ ngôi sao vàng trên nền cờ đỏ. Phóng lên ngọn gió, lượn quanh sân nhà. Vẫy chào ông bà, vẫy chào bố mẹ, sang đôi cánh bé, khoảng trời bao la. Cô vừa đọc xong bài thơ rồi. Các con có nhớ bài thơ có tên là gì không? Đúng rồi, bài thơ có tên là Tập gấp máy bay của tác giả Lê Bính. Bây giờ các con hãy lắng nghe cô đọc bài thơ lại một lần nữa nhé. Bài thơ Tập gấp máy bay. Tập gấp máy bay, dang hai cánh nhỏ, vẽ ngôi sao vàng trên nền cờ đỏ. Phóng lên ngọn gió, lượn quanh sân nhà. Vẫy chào ông bà, vẫy chào bố mẹ, dang đôi cánh bé, khoảng trời bao la. Lê Bính. Vừa rồi các con đã đọc xong bài thơ. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau trả lời một số câu hỏi nhé. Tên bài thơ là gì? Của tác giả nào? Các con có nhớ không? Bài thơ có tên là Tập gấp máy bay của tác giả Lê Bính. Bây giờ chúng ta cùng nhau sang câu hỏi thứ hai nhé. Câu hỏi của cô: trên chiếc máy bay, bạn nhỏ đã bị những gì? Các con có nhớ bạn nhỏ đã bị những gì không? Bạn nhỏ đã vẽ ngôi sao vàng trên nền cờ đỏ. Vậy bạn nhỏ muốn ngồi lên máy bay để làm gì nào? Để phóng lên ngọn gió, lượn quanh sân nhà. Vậy bạn nhỏ đã vẫy tay chào ai? Bạn nhỏ đã vẫy chào ông bà, vẫy chào bố mẹ của mình đấy. Bài học đến đây là hết rồi. Cô chúc các con đọc thuộc bài thơ để mỗi ngày đọc cho bố mẹ và ông bà nghe. Cô xin chào và hẹn gặp lại các bé.